Chiến trường ở Đông Âu tiếp tục chứng kiến các diễn biến khó lường. Cựu quan chức Mỹ dự đoán mặt trận nổ ra đợt phản công lớn của Nga. Trong khi xung đột vẫn gay gắt, theo Bloomberg, phương Tây khuyến nghị Ukraine rút lui khỏi Bakhmut, bảo toàn lực lượng. Quân đội Ukraine nói Nga đang bí mật huy động quân ở Donetsk. Đức tìm cách ngăn xung đột ở Ukraine leo thang thành chiến tranh Nga-NATO. Ở diễn biến khác, tại sao Mỹ không bắn hạ khinh khí cầu do thám của Trung Quốc ở phía tây lãnh thổ? Trung Quốc lần đầu tiết lộ năng lực tên lửa chống hạm siêu thanh EG-21 có phải gửi cảnh báo tới Mỹ? Xếp tình báo Mỹ nêu ra mối đe dọa chính trị lớn nhất của Mỹ trong các thập kỷ tới. Theo China Morning Post, Anh, Úc dự kiến tiết lộ thiết kế tàu ngầm hạt nhân mới cho Úc khi hội đàm ở Mỹ. Gần 30 thượng nghị sĩ Mỹ ra giá bán tiêm kích F-16 cho Thổ Nhĩ Kỳ. Tàu chiến Pháp tham gia tập trận cùng đồng minh ở Ấn Độ Dương. Tất cả sẽ được gửi đến quý vị ngay sau đây. Rất vui khi được gặp lại quý vị trong chương trình tin quốc tế. Thưa quý vị, khi xung đột ở Ukraine sắp tới mốc thời gian tròn 1 năm, Kiev tuyên bố nước này cần tên lửa tầm xa của phương Tây để tập kích và khiến lực lượng Nga thua cuộc. Giữa lúc ấy, đài CNN ngày 3 tháng 2 dẫn lời các quan chức Mỹ tiết lộ, ở nước này dự kiến sẽ thêm các tên lửa tầm xa và gói an ninh mới trị giá khoảng 2,2 tỷ đô la Mỹ cho Ukraine. Gói viện trợ sẽ bao gồm cam kết cung cấp cho Kiev bom đường kính nhỏ phóng từ mặt đất, một tên lửa dẫn đường có tầm bắn 90 dặm, hai quan chức Mỹ nói với CNN. Mặc dù các tên lửa sẽ tăng gấp đôi tầm bắn của vũ khí Ukraine một cách hiệu quả, nhưng gói viện trợ sẽ không bao gồm tên lửa ATACMS với tầm bắn vượt quá 200 dặm, vốn được săn lùng từ lâu. Mỹ đã liên tục từ chối cung cấp vũ khí này cho Ukraine vì lo ngại Kiev sẽ sử dụng chúng để tấn công các mục tiêu sâu bên trong lãnh thổ Nga. Đây là gói an ninh đầu tiên sau khi Mỹ cam kết cung cấp xe tăng M1 Abrams tiên tiến hồi tháng 1. Quyết định đã khuyến khích các nước châu Âu phê duyệt gửi xe tăng Leopard 2 do Đức sản xuất. Theo Reuters, gói viện trợ mới bao gồm 425 triệu đô la đạn dược và thiết bị hỗ trợ sẽ được lấy từ ngân sách thuộc quyền huy động nguồn lực quân sự của Tổng thống Mỹ. Khoản tiền này sẽ tập trung vào mua các loại xe thiết giáp kháng mìn, MRAP và đạn dẫn đường cho pháo HIMARS. Thưa quý vị, nhiều dự đoán rằng Nga có thể đang lên kế hoạch cho một cuộc tấn công mới ở Ukraine đã được lan truyền trong những tuần gần đây, ám chỉ về một giai đoạn mới của cuộc xung đột có thể sắp diễn ra. Trong khi chỉ có Nga mới biết rõ về kế hoạch cho đợt tấn công lớn tiếp theo, thì các chuyên gia đã cân nhắc xem Moscow có thể tập trung vào mặt trận nào để phản công vào mùa xuân. Cụ thể nhận định của các chuyên gia ra sao? Mời quý vị tiếp tục theo dõi chương trình để tìm hiểu. Trong tháng này, tướng Mỹ về hưu Mark Hertling đã dự đoán xung đột ở Ukraine có thể leo thang vào mùa xuân khi các điều kiện khắc nghiệt ở mùa đông giảm bớt. Viện Nghiên cứu Chiến tranh trong tuần này đã đưa ra đánh giá rằng Moscow đang chuẩn bị cho một cuộc tấn công mới sắp xảy ra ở Ukraine. Gần đây, Thư ký Hội đồng Quốc phòng và An ninh Quốc gia Ukraine, ông Oleksiy Danilov, đã nói với đài Sky News rằng Nga đang lên kế hoạch cho căng thẳng leo thang tối đa trong những tháng tới. Ông không loại trừ khả năng Nga có thể tăng cường tấn công trong 2 hoặc 3 tuần tới để phù hợp với thời điểm đánh dấu 1 năm chiến dịch quân sự bùng nổ. Ông Dan Scholler, cựu đại tá tình báo quân đội Mỹ, tin rằng kịch bản khả thi nhất đối với Nga là hoàn tất việc bao vây thành phố Bakhmut ở tỉnh Donetsk, miền đông Ukraine. Đồng thời quân Nga sẽ phát động một cuộc tấn công khác về phía bắc từ các khu vực Donetsk và Luhansk để giành lại lãnh thổ ở Kharkiv. Kharkiv, một khu vực khác ở miền đông Ukraine, là nơi diễn ra một cuộc phản công bất ngờ của Ukraine vào tháng 9 năm ngoái. Ông Schuller nói với Newsweek rằng Nga có thể sẽ tiến hành một số hoạt động ở khu vực đông nam Zaporizhia cùng với Donetsk, Luhansk và Kherson. Đây là những khu vực Nga đã tuyên bố sáp nhập vào năm ngoái. Theo cựu quan chức, nhìn chung Nga muốn kiểm soát hoặc tái kiểm soát nhiều vùng lãnh thổ nhất có thể trong 4 khu vực sáp nhập, trước khi Ukraine có thể tiến hành phản công với các khí tài do phương Tây cung cấp như xe tăng Leopard 2 do Đức sản xuất và xe chiến đấu Bradley. Ông dự đoán Nga muốn tiếp tục tấn công vào các cơ sở hạ tầng năng lượng của Ukraine và tiến hành phản công lớn ở các khu vực bị sáp nhập, buộc Kiev phải ngồi vào bàn đàm phán. Đối với khu vực phía nam Kherson, ông Scholler không cho rằng Nga có thể chiếm lại thành phố Kherson, nơi lực lượng Nga đã rút khỏi vào tháng 11, hoặc giành lại các phần lãnh thổ của khu vực này ở hữu ngạn sông Dnieper trong thời gian ngắn. Ông cũng không cho rằng Nga sẽ phát động một cuộc tấn công lớn từ đồng minh Belarus, mặc dù đã diễn ra nhiều cuộc tập trận giữa hai nước trong những tháng gần đây. Sean Spons, cựu chiến binh Hải quân Mỹ, tin rằng Nga có thể tập trung nhiều vào việc bảo vệ bán đảo Crimea trong giai đoạn tiếp theo của cuộc chiến. Nga sáp nhập bán đảo này từ Ukraine vào năm 2014, nhưng Ukraine khẳng định bán đảo phải được trả lại cho Kiev.
Thiếu tướng Kirilo Budanov, giám đốc tình báo quốc phòng của Ukraine nói với tờ Washington Post rằng quân đội Ukraine phải làm mọi thứ để đảm bảo Crimea trở về nhà vào mùa hè. Tháng trước, Trung tướng quân đội Mỹ đã nghỉ hưu Ben Hodge dự đoán rằng Ukraine sẽ giành lại Crimea vào cuối tháng 8. Theo ông Hodge, Nga sẽ nỗ lực tìm cách ngăn cản khả năng Ukraine giành lại Crimea. Do đó, ông dự đoán Nga có thể tiến hành một cuộc tấn công hai hướng từ Melitopol và Kherson để đạt được mục tiêu này. Thưa quý vị, hồi tháng 1 vừa qua, giới chức cấp cao Mỹ đã khuyến nghị Ukraine hoãn phát động một cuộc phản công lớn nhằm vào lực lượng Nga cho đến khi được chuyển giao và huấn luyện sử dụng số vũ khí mới nhất từ Mỹ và đồng minh. Hơn thế, mới đây, Bloomberg ngày 2 tháng 2 dẫn lời các quan chức Mỹ và Liên minh châu EU cho biết các nước phương Tây còn khuyến nghị Ukraine nên chờ đợi thời cơ, bảo toàn lực lượng và đợi đến khi nhận được xe tăng Leopard để mở cuộc tấn công vào mùa xuân, ngay cả khi phải rút lui khỏi Bakhmut. Theo báo cáo được Bloomberg đăng tải, các cường quốc phương Tây khuyến nghị Kiev nên rút về phía Tây và tạo ra một tuyến phòng thủ mới nhằm ngăn chặn một cuộc tấn công của Nga vào các thành phố Kramatorsk và Slavyansk. Theo giới chức phương Tây, Ukraine hiện chưa đủ nguồn lực quân sự để mở một trận đánh lớn. Nhưng sau khi Kiev nhận thêm các khí tài hạng nặng bổ sung từ các nước, họ hy vọng Ukraine sẽ có khả năng phản công ở phía Nam để cắt đứt hành lang trên bộ từ lãnh thổ Nga tới bán đảo Crimea. Tuy nhiên, các nguồn tin của Bloomberg nhận định, ngay cả khi Ukraine phản công thành công cũng không có nghĩa là Kiev sẽ đạt được tất cả các mục tiêu quân sự và cuộc xung đột có thể tiếp tục kéo dài ít nhất cho đến năm 2024. Nói về mặt trận Bakhmut ở chảo lửa miền Đông, ông Dan Scherler, một đại tá Mỹ về hưu từng làm việc trong cơ quan tình báo lục quân, nói với Newsweek rằng việc Nga có thể kiểm soát Bakhmut hay không vẫn là một câu hỏi mở. Ông nhận xét Ukraine đang kiên quyết bảo vệ Bakhmut để ngăn cản Moscow giành thêm lãnh thổ. Ngoài ra, họ cũng muốn cầm chân lính Nga, gây thiệt hại lớn nhất có thể, khiến Nga phải cạn máu ở chiến địa này. Cả hai bên đều đã chịu tổn thất nặng nề trong tháng vừa qua. Nếu Nga giành được Bakhmut, họ sẽ có lợi thế tiến công ở các thành phố tiếp theo thuộc Donetsk, bao gồm Sloviansk và Kramatorsk. Tuy nhiên, chuyên gia Scholler cho rằng phía Moscow dường như không có đủ sức mạnh để liên tục tấn công sau các trận đánh đẫm máu ở trong và xung quanh Bakhmut trong mùa đông này. Có lẽ Nga sẽ cần vài tuần để khôi phục sức mạnh trước khi tiếp tục đà tiến công, ông Scholler nói thêm. Trong tháng 1 vừa qua, Nga thông báo đã kiểm soát nhiều khu vực xung quanh Bakhmut, bao gồm thành phố Soledar, khu định cư Klitschivka và làng Blahodane. Mặt khác, Ukraine cho rằng các lực lượng Nga đang chuẩn bị cho một cuộc huy động quân sự bí mật ở khu vực phía đông Donetsk. Bộ Tổng tham mưu lực lượng vũ trang Ukraine thông báo như thế trên mạng xã hội vào ngày 2 tháng 2, theo đài CNN. Bộ Tổng tham mưu lực lượng vũ trang Ukraine cho biết trong một tuyên bố tại các vùng lãnh thổ mà Nga kiểm soát ở khu vực Donetsk, Nga đang chuẩn bị cho các hoạt động huy động quân bí mật, đặc biệt tại thành phố Holyivka. Tất cả các cơ quan ngân sách và địa phương đã được lệnh nộp danh sách những người cần thiết cho Ủy ban quân sự. Một ủy ban đặc biệt sẽ kiểm tra những người này. Theo Kiev, các lực lượng Nga tiếp tục tích cực trinh sát và chuẩn bị cho một cuộc tấn công theo nhiều hướng. Các hoạt động tấn công tiếp tục hướng tới Liman, Bakhmut, Avdiivka và Novopalip. Theo CNN, các quan chức Ukraine đã nhiều lần cảnh báo rằng Nga có kế hoạch tuyển quân từ người dân Ukraine sinh sống tại các khu vực mà Moscow đã tuyên bố sáp nhập. Vào tháng 10, Ukraine cho biết các lực lượng Nga đã tiến hành kiểm tra từng nhà tại các khu vực kiểm soát, tìm kiếm những nam thanh niên trong độ tuổi nhập ngũ. Nga chưa bình luận về tuyên bố trên của Ukraine. Tổng thống Nga Vladimir Putin hồi tháng 9 năm ngoái đã phát lệnh động viên một phần. Sau hơn một tháng, Nga thông báo huy động được hơn 300.000 quân, vượt chỉ tiêu 18.000 người do có nhiều tình nguyện viên xin nhập ngũ. Một cuộc xung đột giữa Liên minh quân NATO và cường quốc hạt nhân Nga là một viễn cảnh không ai mong muốn. Hãng thông tấn TASS ngày 3 tháng 2 dẫn lời Thủ tướng Đức Olaf Scholz cho biết là nước này thận trọng trong các quyết định cung cấp vũ khí cho Ukraine vì Berlin nỗ lực hết sức để ngăn căng thẳng leo thang giữa Nga và NATO. Trong cuộc gặp gỡ với người dân Đức ngày 2 tháng 2, nhà lãnh đạo được hỏi liệu Đức sẽ gửi binh lính và máy bay chiến đấu tới Ukraine hay không. Thủ tướng Olaf Scholz trả lời, chúng tôi đã cân nhắc cẩn thận mọi quyết định và thận trọng tránh làm leo thang căng thẳng, ngăn xung đột trở thành chiến tranh giữa Nga và NATO. Điều đó thật khủng khiếp và chúng tôi đang cố gắng hết sức để ngăn chặn sự leo thang này. Chúng tôi chịu trách nhiệm về điều đó. Theo nhà lãnh đạo, ngay từ đầu chiến dịch quân sự đặc biệt, mọi người đều kêu gọi thiết lập một vùng cấm bay trên lãnh thổ Ukraine. Nhưng tôi phản đối điều đó vì nó sẽ khiến căng thẳng leo thang nhanh chóng, trong đó các máy bay của NATO sẽ phải chiến đấu với máy bay Nga. Chúng tôi không muốn điều đó xảy ra, ông nói thêm. Đức ngày 25 tháng 1 tuyên bố sẽ chuyển 14 xe tăng chủ lực Leopard 2 cho Ukraine, đồng thời duyệt đề nghị của các nước đối tác nhằm tái xuất khẩu loại xe tăng này cho Kiev.
Được biết Leopard 2 là xe tăng chiến đấu thế hệ 3 được phát triển từ những năm 1970 cho quân đội Tây Đức, đưa vào biên chế năm 1979. Đức đã chế tạo hơn 3.600 xe tăng Leopard 2. Nói về nỗ lực của Ukraine trong việc gia nhập Liên minh châu Âu EU, đài CNN ngày 3 tháng 2 dẫn lời Tổng thống Ukraine Volodymyr Zelensky cho biết ông đã đạt được sự hiểu biết chung quan trọng với Chủ tịch Ủy ban châu Âu về nỗ lực này. Ông cho rằng Ukraine xứng đáng bắt đầu cuộc đàm phán về tư cách thành viên. Theo nhà lãnh đạo, ông đã có các cuộc đối thoại với bà Ursula von der Leyen, Chủ tịch Ủy ban châu Âu và các thành viên của tổ chức vào ngày 2 tháng 2. Các cuộc đàm phán cho thấy các bên hiểu về thực tế là Ukraine cần sự hỗ trợ liên tục và đầy đủ để phòng thủ đối phó với Nga, theo Tổng thống Ukraine. Sự hội nhập sâu sắc hơn sẽ tiếp thêm năng lượng và động lực để người dân Ukraine chiến đấu bất chấp mọi trở ngại và mối đe dọa. Tôi tin rằng Ukraine xứng đáng bắt đầu đàm phán về tư cách thành viên EU ngay trong năm nay, ông Zelensky nói thêm. Tổng thống Ukraine cảm ơn bà Ursula von der Leyen và các vị quan chức EU vì sự hỗ trợ quân sự, tài chính và xã hội dành cho Ukraine trên con đường hội nhập. Trong khi ủng hộ Ukraine cải cách kinh tế và dân chủ, EU lại chưa thừa nhận một quốc gia có chiến tranh có thể gia nhập, và trong mọi trường hợp, quá trình này phải mất nhiều năm. Quốc gia cuối cùng gia nhập EU là Croatia vào năm 2013, một thập kỷ sau khi chính thức nộp đơn. Nước láng giềng của Ukraine là Ba Lan mất hơn 10 năm cho đến khi gia nhập vào năm 2004. Ukraine đã nộp đơn ngay khi cuộc tấn công nổ ra, và sau đó tháng 6 năm 2022 đã nhận được tư cách ứng cử viên chính thức từ EU. Hoa Kỳ và các đồng minh phương Tây đã cam kết cung cấp thêm nhiều vũ khí cho Ukraine vào tháng 1 năm 2023. EU đã yêu cầu nhiều biện pháp chống tham nhũng hơn từ Ukraine, quốc gia được cho là có nạn hối lộ tràn lan, nói rằng Ukraine phải xây dựng một bộ máy chống tham nhũng đáng tin cậy hơn. Để đạt được điều đó, ông Zelensky năm nay đã tuyên bố điều tra và sa thải một số quan chức, đồng thời yêu cầu Bộ Quốc phòng phải trong sạch. Nhà chức trách đang điều tra các quan chức quân sự cấp cao trong trường hợp nghi ngờ tham nhũng. Cục điều tra nhà nước cho biết một nhóm tội phạm bị nghi ngờ biển thủ công quỹ bằng cách lén bán các loại thực phẩm đắt đỏ ra bên ngoài đã bị bắt giữ. Chuyển sang các điểm nóng khác, AP đưa tin một quan chức quốc phòng cấp cao của Mỹ cho biết là trong những ngày gần đây thì quân đội Hoa Kỳ đã phát hiện một khinh khí cầu do thám của Trung Quốc bay trên lãnh thổ phía Bắc nước này. Tổng thống Joe Biden đã yêu cầu quân đội chuẩn bị biện pháp đối phó. Chuẩn tướng Pat Ryder, phát ngôn viên Lầu Năm Góc cho biết, chính phủ Mỹ đã phát hiện và theo dõi một khinh khí cầu giám sát tầm cao bay trên lãnh thổ của chúng tôi. Khinh khí cầu di chuyển ở độ cao, cao hơn nhiều so với giao thông hàng không thương mại và không gây ra mối đe dọa quân sự hay rủi ro cho người dân trên mặt đất. Theo một quan chức cấp cao giấu tên, hôm 1 tháng 2, Tổng thống Joe Biden đã yêu cầu Bộ trưởng Quốc phòng Mỹ Lloyd Austin lên phương án đối phó với các khinh khí cầu. Lầu Năm Góc đã cân nhắc điều tiêm kích bắn hạ thiết bị do thám nói trên khi nó bay qua bang Montana ở phía Tây. Tuy nhiên, sau đó Bộ Quốc phòng đã hủy quyết định trên vì lo ngại mảnh vỡ gây nguy hiểm cho người dân. Nguồn tin của AP cho biết quân đội Mỹ đã phối hợp với các cơ quan hàng không dân sự yêu cầu tạm dừng các chuyến bay đến và đi khỏi thành phố Billings ở miền nam Montana. Washington được cho là đã huy động dàn máy bay quân sự, bao gồm tiêm kích tàng hình F-22 để theo dõi khinh khí cầu do thám của Trung Quốc. Quan chức giấu tên nói rằng Mỹ đã xác định khinh khí cầu do thám không thể cung cấp thêm cho Trung Quốc thông tin nào. Hầu hết dữ liệu được Bắc Kinh thu thập thông qua vệ tinh do thám quanh trái đất. Dù vậy, theo nguồn tin, khi tình báo phát hiện khinh khí cầu do thám, quân đội Mỹ đã hành động nhanh chóng đề phòng Trung Quốc thu thập thông tin nhạy cảm. Đường bay của thiết bị do thám trên qua một số địa điểm đặc biệt quan trọng đang khiến Mỹ lo ngại và chuẩn bị sẵn các phương án đối phó. Được biết, Montana là một trong 5 bang có các bãi tên lửa Minuteman III mang đầu đạn hạt nhân được đặt trên đất liền của quân đội Hoa Kỳ. Theo nguồn tin của AP, trong những năm gần đây, một số ít bóng bay giám sát cũng xuất hiện ở lãnh thổ Mỹ, nhưng chúng chỉ hiện diện trong thời gian ngắn. Trang tin Eurasian Times ngày 3 tháng 2 đưa tin lần đầu tiên Trung Quốc đã tiết lộ năng lực tên lửa chống hạm siêu thanh EG-21. Động thái được giới phân tích cho rằng Bắc Kinh muốn gửi lời cảnh báo tới Mỹ trong bối cảnh căng thẳng gia tăng ở eo biển Đài Loan. Các khả năng vô song của tên lửa EG-21 đã được nhấn mạnh trong một bài báo được đăng trên tài khoản Weibo của lực lượng hỗ trợ chiến lược quân đội Trung Quốc. Bài báo tiết lộ EG-21 của Trung Quốc có tốc độ Mach 10, hơn 12.500 km/h và không có bất kỳ hệ thống tên lửa nào có thể đánh chặn. Ngoài ra, tên lửa này có thể tấn công phá hủy các tàu của đối phương. Giới phân tích nhận định động thái như một thông điệp gửi đến Mỹ. Việc tiết lộ khả năng của tên lửa được đưa ra chỉ vài ngày sau khi một vị tướng Mỹ cảnh báo quân đội rằng nước này có thể sẽ chiến đấu với Trung Quốc vào năm 2025. Giới phân tích lưu ý rằng tên lửa chống hạm là một phần quan trọng trong năng lực chống tiếp cận
chống xâm nhập của Trung Quốc. Trong trường hợp xảy ra xung đột trong khu vực, những tên lửa này có thể mang lại lợi thế sân nhà cho quân đội Trung Quốc và ngăn chặn lực lượng hải quân của đối phương xâm nhập vùng biển mà Trung Quốc tuyên bố chủ quyền. Trước đó, Mỹ và các đồng minh trong khu vực đã công nhận khả năng của tên lửa siêu thanh của Trung Quốc. Báo cáo của Cơ quan Nghiên cứu Quốc hội Mỹ về năng lực hải quân Trung Quốc đã từng lưu ý rằng Trung Quốc có thể đang phát triển các phương tiện lượn siêu thanh nếu được tích hợp vào tên lửa Đông Phong 21D, có thể khiến tên lửa này khó bị đánh chặn hơn. Theo Eurasian Times, hiện tại, Mỹ không có hệ thống phòng thủ đáng tin cậy nào chống lại tên lửa siêu thanh. Đây là loại tên lửa gần như khó có thể bị đánh chặn do tốc độ đáng kinh ngạc và quỹ đạo khó đoán trước. Tuy nhiên, Lầu Năm Góc đang đẩy nhanh chương trình tấn công nhanh thông thường. Chương trình sẽ trang bị cho hải quân nước này các tên lửa siêu thanh trong vài năm tới. Tên lửa siêu thanh chống hạm của Trung Quốc nguy hiểm hơn khi các chỉ huy hàng đầu của Mỹ cho rằng tên lửa có thể tấn công các mục tiêu đang di chuyển. Chúng có thể cơ động linh hoạt trong quá trình quay trở lại, cho phép chúng tấn công các tàu khổng lồ. Điều này khiến chúng có biệt danh sát thủ tàu sân bay. Giám đốc Cơ quan Tình báo Trung ương Mỹ CIA, ông William Burns tin rằng Trung Quốc sẽ là mối đe dọa chính trị nghiêm trọng nhất đối với Mỹ trong những thập kỷ tới. Hãng thông tấn TASS ngày 3 tháng 2 dẫn lời ông Burns cho hay, chính phủ Trung Quốc vẫn cam kết hợp tác với Nga. Nhà báo Olivia Kachis của CBS dẫn lời ông William Burns cho biết rằng Trung Quốc vẫn là thách thức địa chính trị lớn nhất mà Mỹ phải đối mặt trong những thập kỷ tới và là ưu tiên lớn nhất của CIA. Theo nhà báo, ông Burns cũng chỉ ra rằng các công nghệ mới là đấu trường chính để cạnh tranh với Trung Quốc và là yếu tố chính quyết định tương lai của CIA với tư cách là một cơ quan tình báo. Ngoài ra, người đứng đầu CIA tin rằng chính phủ Trung Quốc vẫn cam kết hợp tác với Nga. Ông cho rằng sẽ là sai lầm nếu đánh giá thấp cam kết của Moscow và Bắc Kinh đối với hợp tác song phương. Tổng thống Nga Vladimir Putin đã đến thăm Trung Quốc vào ngày 4 tháng 2 năm 2022. Các cuộc hội đàm của ông với nhà lãnh đạo Trung Quốc Tập Cận Bình tập trung vào việc phát triển và củng cố hơn nữa quan hệ song phương, phối hợp hành động trên trường quốc tế và xây dựng các cách tiếp cận chung đối với các vấn đề cấp bách và thách thức an ninh toàn cầu. Sau cuộc hội đàm, lãnh đạo hai nước đã thông qua tuyên bố chung, trong đó nhấn mạnh rằng tình hữu nghị giữa Nga và Trung Quốc không có giới hạn. Tài liệu cũng nói rằng Moscow và Bắc Kinh phản đối việc mở rộng hơn nữa của NATO và kêu gọi Liên minh Bắc Đại Tây Dương từ bỏ cách tiếp cận thời chiến tranh lạnh. Theo Sputnik News, hôm 2 tháng 2, truyền thông phương Tây đưa tin, Bộ trưởng Ngoại giao Mỹ Antony Blinken sẽ gặp Chủ tịch Trung Quốc Tập Cận Bình tại Bắc Kinh vào cuối tuần này. Ở đây sẽ là lần đầu tiên một Ngoại trưởng Hoa Kỳ gặp nhà lãnh đạo Trung Quốc kể từ năm 2017. Ngoại trưởng Mỹ Blinken sẽ có chuyến công du Trung Quốc trong 2 ngày mùng 5, mùng 6 tháng 2. Ông có kế hoạch hội đàm với Chủ tịch Trung Quốc Tập Cận Bình. Theo Sputnik, đây là cuộc gặp mới nhất giữa các quan chức cấp cao của Mỹ và Trung Quốc. Vào tháng trước, Bộ trưởng Tài chính Mỹ Janet Yellen đã gặp Phó Thủ tướng Trung Quốc Lưu Hạc tại Davos. Chủ tịch Tập Cận Bình đã hội đàm với Tổng thống Joe Biden tại hội nghị thượng đỉnh G20 ở Bali vào tháng 11. Tuy nhiên, lần mới nhất một Ngoại trưởng Mỹ gặp ông Tập Cận Bình là vào tháng 9 năm 2017, dưới thời Tổng thống Donald Trump. Bộ trưởng Ngoại giao khi đó là ông Rex Tillerson. Nhiều nhà phân tích cho rằng cuộc gặp giữa ông Tập Cận Bình và ông Blinken sắp tới là dấu hiệu cho thấy Bắc Kinh muốn tiếp tục cải thiện quan hệ với Washington sau khi căng thẳng giữa hai nước gia tăng. Do chuyến thăm của Chủ tịch Hạ viện Mỹ Nancy Pelosi đến đảo Đài Loan vào hồi tháng 8 năm ngoái. Khi đó Trung Quốc đã tức giận và tập trận quân sự quy mô lớn quanh hòn đảo mà nước này tuyên bố chủ quyền. Khi ông Joe Biden và ông Tập gặp nhau vài tháng sau đó, căng thẳng rõ ràng vẫn còn. Tuy nhiên, hai nhà lãnh đạo vẫn cam kết sẽ cạnh tranh và hợp tác khi có thể. Kể từ năm 2018, Mỹ đã xác định cạnh tranh với Trung Quốc, Nga là trọng tâm chiến lược của nước này. Washington cũng cáo buộc hai kình địch đảo ngược trật tự quốc tế dựa trên luật lệ. Được biết, trong chuyến thăm sắp tới, Ngoại trưởng Mỹ Blinken cũng dự kiến gặp ông Vương Nghị, chủ nhiệm văn phòng Ủy ban Công tác Đối ngoại Trung ương Đảng Cộng sản Trung Quốc và người đồng cấp Tần Cương. Hôm 3 tháng 2, tờ Bưu điện Hoa Nam buổi sáng dẫn một nguồn thạo tin cho biết là Thủ tướng Anh Rishi Sunak và người đồng cấp Úc Anthony Albanese đang lên kế hoạch công du Mỹ dự kiến vào giữa tháng 3 để công bố đề xuất đóng mới tàu ngầm hạt nhân cho Canberra. Các mẫu thiết kế tàu ngầm nhằm thay thế hoàn toàn hạm đội lớp Collins già cỗi của Úc được cho là sẽ được tiết lộ trong cuộc hội đàm giữa hai nhà lãnh đạo và Tổng thống Mỹ Joe Biden. Theo SCMP, động thái nói trên của ba nước là một phần trong khuôn khổ Hiệp ước An ninh ba bên AUKUS, được thông qua vào năm 2021. Thỏa thuận trên mở đường để Washington và London chia sẻ các công nghệ quân sự để giúp Úc triển khai các tàu ngầm hạt nhân ở khu vực Thái Bình Dương. Mỹ, Anh, Úc không nêu rõ mục tiêu hợp tác, nhưng theo giới quan sát, có thể đó là nỗ lực kiềm hãm sức mạnh quân sự của Trung Quốc ở khu vực Thái Bình Dương. Trở lại lịch trình công du của hai vị Thủ tướng Anh và Úc, theo thông tin từ Quốc hội Liên bang Úc, chuyến thăm Mỹ của ông Albanese
có thể kéo dài từ ngày 10 đến 19 tháng 3. Tuy nhiên, thông tin từ phía London lại cho thấy ông Sunak khó có khả năng công du Washington trước ngày 15 tháng 3. Văn phòng Thủ tướng Anh đã xác nhận kế hoạch nhưng thời điểm cụ thể chưa được ấn định. Cả Văn phòng Thủ tướng Albanese và Nhà Trắng đều chưa đưa ra bình luận liên quan. Mark Blaine, người phát ngôn của ông Sunak, đã từ chối bình luận về kế hoạch này khi được các phóng viên đặt câu hỏi vào hôm 2 tháng 2. Được biết, Bộ trưởng Quốc phòng Úc Richard Marles và Ngoại trưởng nước này Penny Wong đã có chuyến thăm 2 ngày đến Anh. Ông Marles cho biết quan hệ hợp tác giữa London và Canberra ngày càng chặt chẽ hơn. Trong cuộc họp báo chung với ông Marles, Bộ trưởng Quốc phòng Vương quốc Anh Ben Wallace hé lộ một loạt lựa chọn về tàu ngầm đã có sẵn để nội các Úc thảo luận. Một nhóm thượng nghị sĩ lưỡng đảng Mỹ đã kêu gọi Tổng thống Joe Biden không thể bán tiêm kích F-16 cho Thổ Nhĩ Kỳ nếu Ankara không phê chuẩn tư cách thành viên NATO của Thụy Điển và Phần Lan. Thông tin được đài CNN ngày 3 tháng 2 đăng tải. Thụy Điển và Phần Lan đang chờ Thổ Nhĩ Kỳ chấp thuận việc gia nhập liên minh quân sự. Các nguồn tin của Quốc hội đã nói với CNN rằng chính quyền Tổng thống Biden đang chuẩn bị yêu cầu các nhà lập pháp phê chuẩn thỏa thuận bán tiêm kích F-16 cho Thổ Nhĩ Kỳ. Đây sẽ là một trong những thương vụ bán vũ khí lớn nhất trong nhiều năm. Tuy nhiên, trong một lá thư gửi chủ nhân Nhà Trắng, nhóm 27 thượng nghị sĩ cho biết Quốc hội không thể xem xét hỗ trợ cho Thổ Nhĩ Kỳ trong tương lai, bao gồm việc bán tiêm kích F-16, nếu nước này không phê chuẩn tư cách thành viên NATO của Thụy Điển và Phần Lan. Việc không phê chuẩn hoặc đưa ra các mốc thời gian phê chuẩn sẽ đe dọa sự thống nhất của liên minh vào thời điểm quan trọng trong lịch sử, trong khi Nga tiếp tục chiến dịch quân sự. Mối quan hệ an ninh hiệu quả và cùng có lợi với Thổ Nhĩ Kỳ là vì lợi ích của Mỹ. Chúng tôi đang chờ chính phủ nước này phê chuẩn các giao thức gia nhập NATO cho hai nước Bắc Âu, lá thư của các thượng nghị sĩ cho hay. Được biết, Thổ Nhĩ Kỳ từng đặt mua hơn 100 tiêm kích F-35 do tập đoàn của Mỹ sản xuất, nhưng Mỹ đã gạt Thổ Nhĩ Kỳ khỏi chương trình F-35 vào năm 2019, sau khi Ankara kiên quyết mua tổ hợp phòng không S-400 do Nga sản xuất. Thổ Nhĩ Kỳ sau đó đã đề nghị mua 40 tiêm kích F-16 và gần 80 bộ phụ tùng để hiện đại hóa tiêm kích hiện có, thương vụ trị giá 20 tỷ đô la. Hôm 3 tháng 2, hãng tin TASS Nga dẫn thông tin từ Bộ trưởng Quốc phòng Thổ Nhĩ Kỳ Hulusi Akar cho biết Thụy Điển vẫn chưa thực hiện nghĩa vụ trục xuất các phần tử mà Ankara cho là cực đoan. Đây vốn là một điều kiện tiên quyết được các bên thống nhất trong biên bản ghi nhớ về tư cách thành viên NATO mà Stockholm và Helsinki đã ký vào tháng 6 năm 2022. Theo ông Akar, Thổ Nhĩ Kỳ sẽ tạm thời không chấp thuận việc Thụy Điển gia nhập NATO cho đến khi Stockholm hoàn thành các điều đã thỏa thuận. Trong một tuyên bố cùng ngày, Bộ Quốc phòng Thổ Nhĩ Kỳ khẳng định ban đầu Ankara đã ủng hộ chính sách mở cửa của NATO và việc trục xuất dẫn độ những kẻ cực đoan về Thổ Nhĩ Kỳ là một phần của cuộc chiến chống các thành phần bất hảo. Đây là điều kiện tiên quyết được quy định trong bản ghi nhớ. Chúng tôi đang chờ đợi những động thái tiếp theo của phía Thụy Điển. Chừng nào những kẻ cực đoan còn được chính phủ Thụy Điển hỗ trợ, đồng thời các lệnh trừng phạt và hạn chế xuất khẩu sản phẩm quốc phòng vẫn còn hiệu lực, thì chúng tôi sẽ không chấp thuận việc gia nhập NATO của Stockholm. Được biết, căng thẳng giữa Ankara và Stockholm tiếp tục gia tăng sau vụ đốt kinh Koran vào ngày 21 tháng 1 bên ngoài Đại sứ quán Thổ Nhĩ Kỳ ở thủ đô Thụy Điển. Ngay lập tức, Thổ Nhĩ Kỳ đã phản pháo bằng cách phủ quyết việc Thụy Điển gia nhập NATO. Ankara khẳng định chỉ thay đổi ý kiến khi Stockholm hoàn thành nghĩa vụ chống cực đoan. Trước đó, vào ngày 18 tháng 5 năm 2022, cả Phần Lan và Thụy Điển đều đã chính thức nộp đơn xin gia nhập NATO, nhưng vấp phải sự phản đối của Thổ Nhĩ Kỳ. Ankara đã yêu cầu cả hai quốc gia Bắc Âu phải ngay lập tức trục xuất và dẫn độ những người bị tình nghi là phần tử cực đoan và có liên quan đến cuộc đảo chính năm 2016 ở thủ đô Ankara, đồng thời dỡ bỏ lệnh cấm cung cấp vũ khí cho Thổ Nhĩ Kỳ. Trước diễn biến căng thẳng này, một cuộc hội đàm giữa Tổng thống Thổ Nhĩ Kỳ Recep Tayyip Erdogan, Tổng thống Phần Lan Sauli Niinisto và Thủ tướng Thụy Điển khi đó là Magdalena Andersson và Tổng thư ký NATO Jens Stoltenberg đã diễn ra tại Madrid vào ngày 28 tháng 6 năm 2022 nhằm tìm giải pháp chung cho vấn đề. Kết quả là một bản ghi nhớ chung đã được ký kết để Thụy Điển và Phần Lan có thể đàm phán gia nhập NATO với một số thỏa thuận chống cực đoan với Thổ Nhĩ Kỳ. Đài NHK ngày 3 tháng 2 đưa tin Hải quân Pháp đang gửi một trong tàu chiến lớn nhất để tham gia cuộc tập trận chung với các đồng minh ở Ấn Độ Dương. Cụ thể, tàu tấn công đổ bộ Dismude sẽ tham gia tập trận trên khắp thế giới. Vào tháng 4, nó sẽ tham gia các cuộc tập trận ở Vịnh Bengal cùng với các tàu từ Úc, Ấn Độ, Anh, Mỹ và lực lượng phòng vệ hàng hải Nhật Bản. Thuyền trưởng của tàu Dismude, Emmanuel Mokhat cho biết, sứ mệnh của chúng tôi năm nay sẽ vượt qua tất cả các đại dương, đặc biệt là Ấn Độ Dương và Nam Thái Bình Dương. Đây là những điểm nóng chiến lược. Ông Mokhat cho biết đã chứng kiến sự hợp tác ngày càng tăng giữa Mỹ với Nhật Bản, mối quan hệ đối tác mà ông mô tả là hiệu quả. Ông nói thêm rằng các thủy thủ Pháp muốn đảm bảo an ninh hàng hải và có khả năng chống lại bất kỳ mối đe dọa nào.
Trưởng đặc khu Hồng Kông Lý Gia Siêu John Lee ngày 3 tháng 2 thông báo việc đi lại xuyên biên giới giữa thành phố với Trung Quốc đại lục sẽ khôi phục hoàn toàn từ ngày 6 tháng 2, bỏ hạn ngạch hiện có và cũng không cần tiếp tục xét nghiệm COVID-19 khi nhập cảnh. Ông Lý cho biết trong cuộc họp báo rằng các chuyến du lịch theo nhóm giữa Trung Quốc đại lục và Hồng Kông sẽ tiếp tục đẩy mạnh, trong khi 3 trạm kiểm soát biên giới đang đóng cửa cũng được mở lại từ ngày 6 tháng 2. Ông nói thêm Hồng Kông sẽ bỏ yêu cầu tiêm phòng Covid để đi vào đặc khu. Việc này áp dụng đối với tất cả những người nhập cảnh. Thông báo được đưa ra một ngày sau khi Hồng Kông triển khai chiến dịch kích cầu du lịch, bao gồm đưa 500.000 chuyến bay miễn phí để thu hút du khách, doanh nghiệp, nhà đầu tư quay trở lại trung tâm tài chính này sau hơn 3 năm đầy khó khăn vì Covid. Hồng Kông trong phần lớn thời gian 3 năm qua đã hạn chế nhập cảnh để ngăn chặn dịch bệnh lây lan. Đặc khu yêu cầu cách ly bắt buộc đối với người nhập cảnh, cũng như phải xét nghiệm thường xuyên. Thưa quý vị, sau khi sụt giảm suốt nhiều tháng do tác động của dịch Covid, hoạt động của lĩnh vực phi sản xuất tại Trung Quốc đang phục hồi nhanh chóng, cho thấy tín hiệu tích cực về sự phát triển ổn định của nền kinh tế quốc gia này. Đài CCTV đưa tin. Theo số liệu hôm 31 tháng 1 từ Cục Thống kê Quốc gia NBS, chỉ số quản lý sức mua PMI tháng 1 của Trung Quốc thoát khỏi xu hướng giảm kéo dài 6 tháng, được công bố ở mức 54,4%, tăng 12,8 điểm phần trăm so với tháng trước. Bên cạnh đó, chỉ số đơn đặt hàng mới trong lĩnh vực phi sản xuất cũng tăng 13,4 điểm phần trăm lên 52,5% trong tháng 1, chấm dứt đợt sụt giảm kéo dài 4 tháng. Được biết khi những chỉ số nói trên được công bố trên mức 50% cho thấy tình trạng tăng trưởng của nền kinh tế. Theo Phó Chủ tịch Liên đoàn Hậu cần và Mua hàng Trung Quốc, dựa trên số liệu của lĩnh vực phi sản xuất, động lực phục hồi trong tháng 1 tỏ ra mạnh mẽ và phạm vi phục hồi cũng rộng lớn, đặc biệt một số ngành dịch vụ có tiếp xúc trực tiếp đã phục hồi đáng kể, chẳng hạn như các lĩnh vực bán lẻ, ăn uống, lưu trú và du lịch. Được biết trong tháng 1, chỉ số kỳ vọng đối với hoạt động kinh doanh của lĩnh vực phi sản xuất đều trở lại mức trên 60%, trong đó chỉ số kỳ vọng của ngành xây dựng và dịch vụ đều tăng mạnh so với tháng trước, cho thấy tâm lý lạc quan của doanh nghiệp sau kỳ nghỉ Tết Nguyên đán. Thông tin vừa rồi cũng đã khép lại chương trình tin quốc tế ngày hôm nay. Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi. Xin kính chào và hẹn gặp lại.